Đất mũi mù xa. Truyện ngắn của Nguyễn Ngọc Tư, phần 5. Rồi lẫm đất đã đổi thay, cái bản sắc dùng đã phai nhạt ít nhiều. Em lo là không còn cái chất riêng của miền đất cuối. Anh sẽ bảo anh ra Cần Giờ sướng hơn, chứ lặn lội làm chi mấy ngày đường. Lô xô, những ngôi nhà tạm bợ mọc lên chen nhau. Bạc trống hơ cả mấy khoảng rừng, thiên nhiên bắt đầu nghèo nàn rách rưới, mà đất vẫn hiền như mẹ, dẫu con lầm lỗi vẫn ôm vào tấm lòng. Em than thở với tôi, đã có những câu nghèo cho sạch, rách cho thơm. Còn sáng tác ra câu bần cùng sinh lâm tặc ngư tặc, chi vậy không biết. Tôi hiểu em đừng tiếc nối nữa mà em không chịu nghe. Mới hay vừa ráo bùn tôi đã không còn là tôi nữa, chỉ có em thôi. Bấy lâu nay cái không cần thay đổi thì đã thay, cái cần thay đổi thì chưa đổi bao giờ. Nhất là cái khoảng luôn luôn nối tiếc những gì mình không trở lại nữa. Mà trời ơi, đời người có bao lâu đâu, không nhìn phía trước sao, cứ lo ngoái lại. Anh à, em tôi có ý nhắn hỏi anh rằng, có phải em tệ lắm không? Bởi dù gì thì hơi ấm con người đang làm cho đất thức dậy sau gần trăm năm vì sông nước chằng chịt, vì đường rậm hoang sơ cản đường người ta đi tới, cuồn cuộn theo dấu chân của những gia đình di cư là xóm chợ xôn xao. Những hàng quán mọc lên, đất cuối trời bừng tỉnh, sôi động. Những chiếc vỏ lãi cao tốc lướt băng băng trên sóng làm con đường vốn xa ròng rã gần lại. Vậy thì lẽ ra, em không nên buồn, không nên nuối tiếc mới phải. Em đã nhắn vậy rồi, anh còn chần chừ ngại ngần chi nữa, mà không tới đất mũi hả anh? Để được đón anh về, có lẽ em tôi sẽ nhọc nhằn hơn nữa, bởi hết lòng cố giữ. Những gì đáng giữ, này biển, này rừng, này tôm cá trên bãi bồi, này tính cách hồn nhiên, không vụ lợi của người đất mũi, để anh có thể ngồi quây quần với bà con, đêm thức nghe, gió mùa tan trong bếp lửa. Bên bữa rượu ấm nồng, tôi ngồi điếm tóc anh. Chợt giật mình thấy anh bạn mình tuổi đời còn trẻ gì đâu. Hú hồn chút xíu nữa là không kịp về đất mũi xứ tôi rồi. Đất mũi gần gũi vậy, sao phải mất tới mấy chục năm trời mới đến được vậy ta? Nhưng anh biết không, đi với anh dưới ánh nắng vàng dải, len lỏi những mảng rừng loang lổ, nhìn về cái bãi đất bồi hoang vắng, nếu thấy em tôi vui cười chơi chơi vậy, chưa chắc em đang thật đâu.
Với em tôi, ước mỗi ngày xưa sẽ đến một ngày xa mãi. Nếu em tôi thật sự mệt mỏi buông xuôi rồi, thì tôi biết làm sao đây anh?